Xin chào các bạn. Hiện nay hay quên là một căn bệnh xã hội. Hiện tượng não cá vàng xảy ra không chỉ với người già mà cả với những người trẻ và thanh thiếu niên. Nếu bạn cho rằng những người có trí nhớ tốt là nhờ bẩm sinh thì có thể bạn nói đúng. Nhưng nếu bạn nghĩ ai sinh ra không có trí nhớ tốt thì mãi mãi là như vậy thì bạn đã lầm. Trí nhớ có thể rèn luyện được bằng nhiều phương pháp. Người thông minh thường có trí nhớ tốt vì người thông minh là người có thể xử lý thông tin và phản xạ nhanh, giải quyết vấn đề hiệu quả. Để làm được như vậy thì não bộ cần lưu trữ nhiều thông tin, tức là phải có bộ nhớ tốt. Chúng ta tưởng tượng bộ não con người tương tự như chiếc điện thoại thông minh. Nó được cài đặt nhiều chức năng mà chúng ta không sử dụng hết. Càng khai thác thì chúng ta càng thấy nhiều công dụng. Nhưng nếu chúng ta không khám phá thì giống như chiếc điện thoại nhiều chức năng mà chỉ biết dùng để nghe, gọi mà thôi. Điện thoại có bộ nhớ càng cao thì máy chạy càng nhanh và mượt. Não bộ ghi nhớ càng tốt thì sẽ xử lý vấn đề càng thông minh. Vậy làm sao để ghi nhớ tốt? Sau đây là một số cách giúp chúng ta ghi nhớ một vấn đề nào đó tốt hơn và lâu hơn. Trước hết, thứ nhất là chúng ta phải sắp xếp nơi làm việc, góc học tập, nhà cửa ngăn nắp, gọn gàng. Quy định vị trí cho các đồ vật, để đồ vật đúng nơi quy định, vì não không thích sự lộn xộn. Khi sắp xếp đúng vị trí, chúng ta sẽ tìm đồ vật dễ dàng và ghi nhớ chỗ để từng đồ vật đó mà không bị quên. Chắc hẳn trong chúng ta từng có người cuống quýt tìm chìa khóa trước khi làm. Vậy nếu như chúng ta để chiếc chìa khóa đó đúng nơi quy định thì chúng ta đã không để trường hợp đó xảy ra. Điều thứ hai cũng là điều quan trọng nhất đối với người học. Đó là cần phải hiểu được nội dung cần ghi nhớ. Muốn nhớ nội dung gì thì cần phải hiểu bản chất của nội dung đó. Nếu không hiểu thì phải tìm mọi cách để hiểu. Có thể chúng ta hỏi người khác, hoặc là lên mạng tìm hiểu, hoặc là liên hệ đến thực tiễn. Để hiểu được một cái nội dung nào đó thì khi tiếp nhận vấn đề hoặc là khi đọc một cuốn sách ấy, chúng ta nên đặt ra những câu hỏi phản biện. Ví dụ như là câu hỏi là tại sao lại thế nhỉ? Điều đó liệu có đúng hay không? Và chúng ta hãy tìm câu trả lời cho những cái câu hỏi đó. Ví dụ đơn giản là khi chúng ta đọc định nghĩa là hình chữ nhật là hình bình hành có một góc vuông, chúng ta sẽ đặt câu hỏi tại sao lại thế nhỉ? Và chúng ta sẽ chứng minh trong thực tiễn. Tại vì là hình chữ nhật thì là có 2 cặp cạnh đối song song và bằng nhau và có 4 góc vuông. Thế mà hình bình hành cũng có 2 cặp cạnh đối song song và bằng nhau, cho nên chỉ cần có một góc vuông thôi là cũng sẽ thành 4 góc vuông. Cho nên là hình chữ nhật là hình bình hành có một góc vuông. Đây là một kiến thức đúng. Ví dụ như là khi nghe ông bà nói là không nên cho trẻ nhỏ chải đầu và soi gương sớm, mình cũng đặt câu hỏi là tại sao lại thế nhỉ? Điều này có đúng hay không? Thì chúng ta sẽ tìm hiểu bằng kiến thức khoa học để chúng ta chứng minh xem cái điều đó đúng hay là không đúng. Vì trẻ nhỏ có thóp trước và thóp sau, đóng vai trò như một lớp đệm bảo vệ não trẻ. Khoảng từ 4 đến 26 tháng thì thóp mới đóng. Cho nên khi chải đầu có thể tổn thương đến vùng thóp của trẻ. Cho nên là không nên chải đầu sớm cho trẻ. Điều này là đúng. Còn soi gương thì không có ảnh hưởng gì, thậm chí tốt cho trẻ, giúp trẻ sớm nhận thức được bản thân mình hơn. Cho nên điều này là không đúng. Khi hiểu được bản chất vấn đề thì bộ nhớ sẽ tự khắc lưu trữ thông tin và chúng ta có thể diễn đạt được những thông tin đó theo ý của mình. Nội dung dài chúng ta cũng có thể tóm tắt được thành ngắn, mà nội dung ngắn chúng ta cũng có thể phân tích được thành dài. Điều thứ ba để chúng ta có thể ghi nhớ tốt đó là chúng ta đọc nội dung thành tiếng. Khi bạn nói và nghe chính mình cùng một lúc giúp não lưu trữ thông tin và tăng cường trí nhớ, ghi nhớ tốt hơn. Đây cũng là một thí nghiệm của trường đại học Waterloo. Người ta làm thí nghiệm trên 95 người tham gia. Người thì đọc thầm, người thì nghe bản thu do chính họ đọc và người thì đọc thành tiếng. Sau đó người ta yêu cầu lặp lại những từ họ đã đọc. Thì kết quả là nhóm mà đọc to thành tiếng thì nhớ được nhiều từ nhất. Và điều thứ tư, để ghi nhớ tốt chúng ta nên ghi chép nội dung ra giấy. Đầu óc của một nhà thông thái cũng không bằng một mẩu bút chì. Cho nên đừng chỉ đọc không mà hãy cầm bút ghi tóm tắt nội dung chính ra giấy. Hoặc là chúng ta có thể làm theo kiểu sơ đồ tư duy thì chúng ta sẽ nhớ lâu hơn. Điều thứ 5 là chúng ta biết liên tưởng vấn đề. Nếu như bạn biết vẽ, bạn có thể truyền tải nội dung thành những hình ảnh sinh động, càng hài hước càng tốt. Hay là bạn biết làm thơ thì bạn có thể là truyền tải nội dung thành những vần thơ. Ví dụ như là trong cái môn toán học đấy thì có những cái vần thơ về lượng giác, bắt được quả tang, xin nằm trên cốt, cô tang dại dột, bị cốt đè cho, vân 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 vân. Thì hài hước thì mình lại càng nhớ lâu. Hay nếu như bạn biết sáng tác nhạc hoặc là biết làm bài hát thì bạn có thể chuyển nội dung thành bài hát. Thì như vậy rất là dễ nhớ. Đối với những người chuẩn bị thuyết trình một vấn đề nào đó hoặc là những em học sinh chuẩn bị thi thì chúng ta nên ôn tập vào giờ hoàng đạo. Ví dụ ôn trước khi đi ngủ và trước khi thức dậy.
Chúng ta có thể là đã trau dồi nội dung rồi, học tập rồi, nhưng trước khi đi ngủ thì chúng ta nên tưởng tượng lại, hệ thống lại cái nội dung chúng ta đã học. Và trước khi thức dậy thì chúng ta cũng lại hệ thống lại những nội dung chúng ta đã học. Như vậy chúng ta sẽ ghi nhớ tốt hơn. Ngoài ra để có trí nhớ tốt thì chúng ta nên giữ cái tinh thần lạc quan, thoải mái. Coi việc nhớ kiến thức là niềm vui chứ không phải là nhiệm vụ. Chịu khó rèn thì sẽ nhớ. Có chế độ ăn uống nghỉ ngơi hợp lý để hồi phục được năng lượng, và có chế độ ăn là lên giảm lượng đường. Bình thường ra não làm việc không quá 25 phút là chúng ta nên để não nghỉ 3 đến 5 phút. Chúng ta có thể đi lại nhẹ nhàng. Chúng ta nên tập luyện, vận động để máu huyết lưu thông, tinh thần minh mẫn, đầu óc sẽ sáng suốt hơn. Trong thực tế có những hoạt động rất đơn giản nhưng lại giúp chúng ta có trí nhớ tốt hơn. Ví dụ như việc ăn bằng đũa. Sự tập trung của các tế bào thần kinh vào những ngón tay trong hoạt động này giúp tăng cường lưu thông lên não. Hay là nắm chặt tay. Theo nghiên cứu của Đại học bang Montclair thì khi nắm chặt tay phải 90 giây giúp hình thành được trí nhớ, và nắm chặt tay trái 90 giây thì cải thiện được khả năng nhớ lại những gì mình đã ghi nhận. Và có một hoạt động vừa giúp chúng ta thư giãn lại vừa giúp cải thiện được não bộ lưu trữ thông tin tốt hơn, đó chính là nghe nhạc không lời. Tóm lại, để có trí nhớ tốt, chúng ta cần nhớ 10 điều. 1 là sắp xếp mọi đồ vật khoa học ngăn nắp. 2 là hiểu nội dung cần nhớ. 3 là đọc nội dung thành tiếng. 4 là ghi chép nội dung ra giấy. 5 là chuyển thể thành hình ảnh, văn thơ, ca nhạc. 6 là phải ôn tập. 7 là lạc quan yêu đời. 8 là ăn ngủ nghỉ đúng giờ giấc khoa học. 9 là tập luyện. 10 là nghe nhạc. Hy vọng những kiến thức trên sẽ giúp bạn rèn luyện và cải thiện trí nhớ tốt hơn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo các bạn nhé. Xin chào.